Phùng Tiểu Cương xóa màn trình diễn bùng nổ nhất của Triệu Lệ Dĩnh, gây nên cuộc tranh luận sôi nổi trong khán giả. Lời thừa nhận thẳng thắn của Phùng Tiểu Cương về việc cắt bỏ phần trình diễn có sức ảnh hưởng lớn hơn của Triệu Lệ Dĩnh đã gây ra những cuộc tranh luận gay gắt. Liệu Hoa Hướng Dương, tác phẩm không được bán trước nhiều, có thể trở lại không? Khi một người mẹ được thả ra khỏi tù phải mạo hiểm vì con gái mình. Triệu Lệ Dĩnh đã diễn giải sự phức tạp của bản chất con người với những tổn thương. Sự đan xen giữa chủ nghĩa hiện thực của fan và ranh giới kiểm duyệt tạo nên sự căng thẳng gấp đôi cả trên và ngoài màn ảnh. 90% câu thoại ngẫu hứng của Triệu Lệ Dĩnh ghê tin hay không thì tùy. Tôi đảm bảo cả nhà cô không được uống cháo thanh minh đã bị xóa, và Phùng Tiểu Cương thừa nhận rằng màn trình diễn của cô giống như cô ấy thực sự đang ở giữa lối đi. Cô ấy khăng khăng quay cận cảnh, việc xóa cảnh quay của cô ấy đã gây ra tranh cãi. Liệu tài năng của một diễn viên giỏi có nên nhường chỗ cho thị trường? Trò chơi này tiết lộ những bí mật của việc sáng tạo phim và truyền hình. Phùng Tiểu Cương đã xóa một số cảnh của Triệu Lệ Dĩnh trong bộ phim Hoa Hướng Dương. Triệu Lệ Dĩnh đóng vai Gao Yue-xiang, một phụ nữ được ra tù. Ban đầu có rất nhiều lời lẽ cay nghiệt trực tiếp chạm đến ranh giới bản chất con người, chẳng hạn như ghê tin hay không tùy bạn. Tôi sẽ đảm bảo cả nhà bạn không được uống cháo thanh minh, nhưng cuối cùng Phùng Tiểu Cương chỉ giữ lại phần nổi của tảng băng chìm với lý do bảo vệ sức chịu đựng tâm lý của khán giả. Phùng Tiểu Cương giải thích rằng sức mạnh bùng nổ của Triệu Lệ Dĩnh quá lớn và một số câu thoại của cô nghe như thể chúng thực sự xảy ra ở lối đi. Nhưng xét đến tác động xã hội nên anh phải miễn cưỡng cắt bỏ chúng. Trong ngành điện ảnh, tên tuổi của Phùng Tiểu phòng vé. Tuy nhiên, khi vị đạo diễn kỳ cựu này hợp tác với nữ diễn viên đang nổi Triệu Lệ Dĩnh để thực hiện bộ phim Hoa Hướng Dương, họ bất ngờ gặp phải hàng loạt rắc rối. Gần đây, tại một sự kiện chiếu phim đặc biệt, đạo diễn Phùng tiết lộ rằng ông đã phải miễn cưỡng xóa một số đoạn phim diễn xuất có sức ảnh hưởng lớn của Triệu Lệ Dĩnh để cân nhắc đến khả năng chịu đựng của khán giả. Tin tức này nhanh chóng gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi trên Internet, khiến bộ phim vốn đã rất được mong đợi này càng trở nên khó hiểu hơn. Bộ phim Hoa Hướng Dương kể về câu chuyện của Cao Nguyệt Tường, một nữ tù nhân được thả sau khi chấp hành án và đã chấp nhận rủi ro để chữa bệnh cho con gái mình. Bản thân chủ đề này khá nhạy cảm. Đạo diễn Phùng Tiểu Cương thừa nhận trong một cuộc phỏng vấn rằng mặc dù Triệu Lệ Dĩnh đã thể hiện những câu thoại và diễn xuất rất mạnh mẽ và hoang dã ngay tại chỗ, nhưng xét tâm lý của khán giả nói chung, cuối cùng ông đã quyết định xóa bỏ. Cư dân mạng bày tỏ sự tiếc nuối vì quyết định này, nhưng cũng tò mò về những phần bị cắt. Suy cho cùng, Triệu Lệ Dĩnh nổi tiếng với khả năng diễn xuất tuyệt vời. Và khía cạnh mạnh mẽ nào mà cô có thể thể hiện chắc chắn đã trở thành một dấu hỏi lớn trong tâm trí người hâm mộ điện ảnh. Mặt khác, thời gian mở bán trước cho Hoa Hướng Dương đã bị trì hoãn. Điều này cũng gây ra những lo ngại từ thế giới bên ngoài về nguy cơ phim bị thu hồi. Mặc dù bộ phim có sự tham gia của dàn diễn viên hùng hậu, sự kết hợp của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Tiểu Cương, nhưng doanh thu bán vé trước lại không lý tưởng. Doanh thu phòng vé dự kiến chỉ đạt 290 triệu đô la, thấp hơn nhiều so với kỳ vọng. Kết quả như vậy chắc chắn là một đòn giáng mạnh vào một tác phẩm được đầu tư lớn và kỳ vọng cao. Có thể liên quan đến chủ đề về các nhóm thiểu số trong xã hội được đề cập trong phim. Có thể dễ dàng chạm đến ranh giới kiểm duyệt và dẫn đến sự chậm trễ trong việc cấp giấy phép phân phối. Trước những khó khăn như vậy, liệu Hoa Hướng Dương có thể lật ngược tình thế hay không đã trở thành tâm điểm chú ý của mọi người? Xét theo tình hình hiện tại, mặc dù doanh thu trước khi bán ra không cao nhưng Hoa Hướng Dương vẫn có tiềm năng thị trường đáng kể nhờ sức hút mạnh mẽ của Phùng Tiểu Cương và Triệu Lệ Dĩnh. Đặc biệt, Triệu Lệ Dĩnh đã thể hiện sự chuyên nghiệp trong suốt quá trình quay phim, ngay cả trong môi trường làm việc cường độ cao, cô vẫn giữ thái độ tích cực và không ngừng tự động viên bản thân. Sự chuyên nghiệp này không chỉ giành được sự tôn trọng của đồng nghiệp mà còn khiến người hâm mộ hoàn toàn tin tưởng vào cô. Ngoài ra, điều đáng chú ý là vai diễn mà Triệu Lệ Dĩnh đảm nhiệm trong bộ phim này không phải là người mẹ đã trải qua nhiều thăng trầm trong cuộc sống. Trong vở kịch,
Cô không chỉ phải đối mặt với định kiến xã hội và những khó khăn trong sinh tồn mà còn phải thể hiện những cảm xúc nội tâm phức tạp của nhân vật. Theo các thành viên đoàn làm phim, Triệu Lệ Dĩnh đã nỗ lực rất nhiều để thể hiện tốt vai diễn này và thậm chí vẫn kiên quyết hoàn thành nhiệm vụ quay phim mặc dù bị thương. Những chi tiết này đều cho thấy sự kiên trì theo đuổi nghệ thuật của cô và thái độ có trách nhiệm với vai diễn của mình. Doanh thu phòng vé không như mong đợi và tỷ suất người xem cũng không ấn tượng. Hoa Hướng Dương đạt 6,6 điểm trên Đao Bần, Trái tim của Kiều Yến đạt 5,3 điểm và Đường đến lửa đạt 6,2 điểm, tất cả đều ở mức tạm chấp nhận được. Mặc dù Hoa Hướng Dương có vẻ như có rating cao nhất nhưng thực tế lại mang đến cho Triệu Lệ Dĩnh ảnh hưởng không nhỏ đến dư luận. Trước khi bộ phim ra mắt, công của Triệu Lệ Dĩnh, nhưng sau khi bộ phim ra mắt, sự nghi ngờ lại càng nhiều hơn. Tâm điểm tranh cãi của cư dân mạng chính là sự đồng nhất trong lựa chọn phim của Triệu Lệ Dĩnh. Mặc dù chủ đề và phong cách của Đường tới lửa, suy nghĩ của Kiều Yến Nghị và Hoa Hướng Dương khác nhau nhưng các nhân vật chính lại tương tự nhau. Từ vai Hát Tú Bình trong Điều 20, những nhân vật cô thể hiện đều đầy đau khổ và bất hạnh. Ngay cả những ngôi sao lớn cũng có cái bóng của những người bị thiệt thòi. Mặc dù loại chủ đề này có mối quan tâm về mặt nhân văn, nhưng nó cũng bị cáo buộc là khai thác nỗi đau khổ phụ nữ và những người thiệt thòi để tạo ra các chủ đề mang tính cường điệu hơn là nội dung thực chất. Tất nhiên, đạo diễn phải chịu trách nhiệm cho danh tiếng tệ hại của bộ phim. Hãy lấy Hoa Hướng Dương làm ví dụ. Phùng Tiểu Cương vào vai một nữ tù, Lệ Dĩnh vào vai một người mẹ làm việc trong một ngành công nghiệp đặc biệt. Mặc dù bộ phim được quảng cáo là có dàn diễn viên toàn nữ, nhưng phim lại đầy rẫy những cái nhìn và định kiến về phụ nữ, và bị thế giới bên ngoài chỉ trích. Giới truyền thông bình luận rằng đây là sự thay đổi khó xử đối với Phùng Tiểu Cương, và Triệu Lệ Dĩnh cũng ở trong tình huống tương tự. Ở tuổi 37, con đường sự nghiệp của cô trong lĩnh vực kịch cổ trang ngày càng trở nên hạn chế. Mặc dù cô đã đạt được một số thành tựu khi chuyển sang đóng phim truyền hình nghiêm túc, nhưng kịch bản truyền hình chất lượng cao vẫn còn khan hiếm. Danh tiếng của những bộ phim truyền hình mới có sự tham gia của Vương Bảo Cường, Tôn Lệ và Dư Thần không được tốt. Là một bông hoa hậu 85, nếu không có bộ phim ăn khách nào trong một thời gian dài, cả giá trị chủ đề lẫn giá trị thương mại đều sẽ bị tổn hại. Do đó, việc Triệu Lệ, nhưng cô ấy nên suy nghĩ kỹ xem mình nên đóng loại phim nào trong tương lai. Nhìn chung, tuy Hoa Nắng phải đối mặt với nhiều thách thức nhưng cũng mang trong mình nhiều kỳ vọng. Cho dù đó là quyết tâm quay trở lại chủ đề hiện thực thông qua tác phẩm này của đạo diễn Phùng Tiểu Cương, hay lòng dũng cảm của Triệu Lệ Dĩnh với tư cách là một diễn viên khi liên tục phá vỡ ranh giới của chính mình, thì cả hai đều xứng đáng nhận được nhiều sự chú ý và ủng hộ hơn. Có lẽ chính những điều không chắc chắn và tranh cãi này khiến bộ phim này trở nên hấp dẫn hơn. Đối với khán giả, điều họ quan tâm nhất là câu chuyện sẽ được diễn giải như thế nào trên màn ảnh rộng. Bất kể kết thúc như thế nào, Hoa Hướng Dương chắc chắn đã trở thành một trong những chủ đề được theo dõi nhiều nhất trong thời gian gần đây. Chúng ta hãy cùng chờ xem liệu nó có thể vượt qua được nhiều khó khăn và nổi bật trong cuộc cạnh tranh khốc liệt của thị trường hay không. Tuy nhiều tranh cãi trong cộng đồng mạng, một số người cho rằng đó là để bảo vệ khán giả, trong khi những người khác lại cho rằng đó là để hạn chế kỹ năng diễn xuất. Triệu Lệ Dĩnh đã tập trung hoàn toàn vào quá trình quay phim và thậm chí còn được yêu cầu đeo còng tay thật. Cô ấy vẫn khăng khăng chụp cận cảnh mặc dù cổ tay cô ấy đầy máu. Sự chuyên nghiệp của cô đã được ca ngợi rộng rãi. Cuộc tranh cãi về việc xóa bỏ này đã dạy cho ngành công nghiệp phim ảnh và truyền hình một bài học sâu sắc. Liệu tài năng của các diễn viên giỏi có nên nhường chỗ cho thị trường hay không đã trở thành một câu hỏi đáng để suy